Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ với các bạn tô màu bức tranh hạnh cô gái đang ôm chú gấu nhá. Cùng bắt đầu tô màu với mình nhá. Trước nơ sợp mình sẽ tô màu xanh lá cây. Mái tóc mình sẽ tô màu tím. Môi màu đỏ. Dạ, mình sẽ tô màu xanh ngọc. Chú gấu mình sẽ tô màu hồng kết hợp với đen sữa.
đó. Vậy là mình đã tô màu xong bức tranh hẹn chân dung cô gái đeo chiếc bờ màu xanh. Các bạn có thể tham khảo tông màu hôm nay mình tô màu nha. Video của mình sẽ kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem và lắng nghe. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình nhé. Còn bây giờ xin chào.